Đây là phần tường trình của Tổng thống và Phó Tổng thống cho ngày 20 tây tháng 10 về tình hình của COVID ngày hôm nay. Quý vị đang theo dõi. And that's on top of thousands and thousands of hospitals. And he built just in New York alone 4 hospitals and 2,900 beds. Ông đang nói về cái xây dựng về những cái bệnh viện dã chiến mà Mỹ đã xây dựng với ở cái tốc độ mà ít có báo chí nào đề cập tới. Cho nên ông muốn ghi nhận công của đội xây dựng ở bên Army Corps of Engineers, là đội xây dựng của lính Mỹ. To date, the United States has conducted millions more tests than any other country. You can add them all up, and they don't catch us. And our numbers are doubling. Cho tới ngày hôm nay, những cái xét nghiệm của Hoa Kỳ, nếu mà chúng ta cộng lại tất cả của trên thế giới cũng không thể nào bằng những cái gì mà Mỹ đã xét nghiệm. And we'll be doubling our number of daily tests if the governors bring their states fully online through the capability that they have. We have tremendous capability out there already existing, and we explained that to the governor today. Mike and all of the people explained it very strongly to the governors. They really get it now, I think. As the experts have explained, this capacity is sufficient to allow states to conduct diagnostic testing to treat patients, as well as contact tracing to contain outbreaks and monitoring to pinpoint potential hotspots during phase 1, and there are some hotspots, and we have them pinpointed, and they can really cover it very, very nicely when they know exactly where to go, and they're being told where to go. And also these locations where they're going, and some of them are federal. Some of the governors didn't realize they were allowed. Ông đang nói về những bước sắp tới mà Hoa Kỳ sẽ tập trung vào, là chúng ta sẽ nói về xét nghiệm kháng thể và contact tracing, có nghĩa là sẽ truy lại cái nguồn nhiễm để mà phong tỏa và ngăn ngừa bệnh. Which is really pretty amazing. This is just one page out of many. Look at this. These are all locations. That's a lot of locations. And they can all, what is it, 5,000? So that's, thank you very much. That's more than anybody thought. And it's already there. They have to use it. That's all. They have to use it. Some weren't aware. Some were very much aware. Some weren't aware. My administration also continues to support states with our massive operation to deliver masks, gowns, gloves, and other vital supplies. Admiral Polachek and his team at FIFA are really, what a job they've done. And Pete, what a job he's done. They're calling on Easter Sunday to make sure everyone's okay. But they're using detailed data about supply chains to track the deployment of 1 billion pieces of protective equipment through private distributors every 2 weeks. So what we're doing is we're delivering a number that nobody anywhere in the world is delivering. FEMA is working closely with Dr. Birx and the distributors to prioritize supply of resources where they are most needed. We're finding the location that they have to get to that location. We have locations that are very in an uncertain economy with financial. That's where they're going. So we have a very strong priority. This pandemic has reaffirmed the importance of keeping vital supply chains at home. We cannot outsource our independence. We cannot be reliant on foreign. Đại dịch này chỉ nhắc nhở một bài học cho Hoa Kỳ rút ra là chúng ta cần tự sản xuất, tự lập và không thể nào mà giao những cái phần thiết yếu, thiết bị y tế cho những nước khác sản xuất. Years ago got this crazy idea, let's build all over the place and let's have parts, let's have a screw for a car delivered and made in a country that's far away. Và không phải chỉ có thiết bị y tế mà tôi thấy còn có nhiều thứ, chẳng hạn như về bên những cái thiết bị lắp ráp xe cộ, điện tử đều là nước ngoài làm và đều nhập vào đây. Cho nên thành ra chiến dịch của tôi, cái tư duy của tôi là đem mọi thứ về đây và lắp ráp tại đây, sản xuất tại đây, tại Hoa Kỳ.
incredible 1,800 men and women from the Army Corps of Engineers. You just met with Todd. The job they've done is incredible. But we have nurses, doctors, we have experts in every field all over. Spoke with Governor Cuomo, spoke with Mayor de Blasio, spoke with many of the other governors. That I'm both friendly and I think I'm friendly with just about all of them, if you can believe it. But I've gotten friendly with a lot of them. I've gained a lot of respect for a lot of the governors, both Republican and Democrat, during this process. Some really good people, some really good talent. But we're sending a lot of our medical people, not only our construction people like Todd Semonite, but a lot of our medical people are being sent all over the country to different locations. New York City, New York State, New Jersey. I spoke with Phil today. He's doing a terrific job in New Jersey, but New Jersey got hit very, very hard. Phil Murphy, governor. From the day this crisis began, America launched a scientific mobilization of colossal size and scale. Someday they'll be able to write the true story because nobody's seen anything like it. The fake news just refuses to cover it correctly, but that's okay. The people are understanding. Dĩ nhiên là ở trong mọi thứ đều có mặt phải mặt trái, thì còn những cái bên thông tin mà bên cái cánh tả, cái cánh thổ tả mà chúng ta hay nói là fake news, thì là họ chỉ cần, họ luôn luôn là chỉ đưa những cái thông tin mà nó không có lợi cho chính quyền và không có lợi cho tôi. Ít có bao giờ nói về những cái phần tích cực mà luôn đưa ra những cái điều tiêu cực. Working out right now. This includes their therapies designed to attack the virus as well as others that would hinder its replication, reduce the rate of infection, control the immune response, or transfer. Trước khi chúng ta có thuốc vaccine thì hiện giờ Hoa Kỳ đã có rất nhiều liệu pháp, không những chỉ là theo dõi con virus này mà ngăn chặn cái sự lây lan của nó và ngăn chặn cái sự mà nó hoành hành. Cho nên thành ra chúng ta đừng có tập trung vào cái mục tiêu là chỉ có vaccine mà chúng ta phải có những cái liệu pháp để ngăn ngừa nó, để chúng ta vẫn mở cửa hoạt động lại và chúng ta vẫn kiểm soát được nó. Johnson & Johnson's very well along on vaccines. Again, the vaccines have to be tested. The therapeutics are for now. But a lot of good things are happening on both. But ultimately we also công ty Johnson & Johnson là một trong những công ty mà hiện giờ là có thể là nói đang ở trong hàng đầu vấn đề đang xét nghiệm và thử nghiệm lâm sàng thuốc vaccine. And Brad Smith to discuss some of the incredible things that have been done, and they really are what they've been able to do in a very, very short period of time. With and equipment, you're going to see equipment that you haven't seen before. And if you just come up, Brad, if you guys would come up, you could give us a little display of some of the equipment that we have and some of the things that are happening, having to do with testing, because testing is a big word. Remember, it was all ventilators. And the reason it was all ventilators, they said, there's no way he'll ever be able to catch this one. And not only did we catch it, we are now the king of ventilators all over the world. Trước đây thì cứ nói là máy hỗ trợ hô hấp, không bao giờ Mỹ sẽ đủ máy hỗ trợ hô hấp. Bây giờ thì chúng ta là phải nói là ông trùm của máy hỗ trợ hô hấp rồi. Và bây giờ thì bắt đầu họ đẩy qua, họ nói đến vấn đề mà xét nghiệm. Không ai đề cập tới vấn đề mà trong thời gian ngắn chính phủ Hoa Kỳ hoặc là chính quyền của ông Trump đã cung cấp kịp tất cả những nguồn mà máy hỗ trợ hô hấp, thì bây giờ họ lại kiếm tới vấn đề khác, giống như là những đứa trẻ không bao giờ nó hài lòng. If you're in the States, 5,000 different machines, 5,000, they're all over the country. We have international also, but these are all over the country.
but you'll see something now that's really eye-popping in terms of what they've done. And they've done this under great pressure. They've come up with things under great pressure that are absolutely amazing. So, chính quyền và đội ngũ nội các của tôi là không những chỉ có hoàn thành những cái công nhiệm, những cái thách thức mà họ làm ở trong một cái áp lực, họ đã đầy áp lực nhưng mà họ đã hoàn toàn và họ đã làm tuyệt vời. Number one, to assure and expand supplies in the U.S. market. This is really critical because we were talking about really a cottage industry with very minimal suppliers that we were asking to supply over a 2-week period of time the normal production that would be for at least a year. And as simple as a swab is not a swab is not a swab. And we need to be very careful that when we put something in a person and tell them a test result that it's really correct. The second component is to secure sufficient supplies at FEMA during this time of peak disease, where we could alleviate any maldistributions within the state. This is the FEMA process of requesting and sending things out and also supporting outbreaks. So starting many weeks ago, starting in my office many weeks ago, we assembled a multidisciplinary team of really incredible people. The medical side of the equation, which I represent, the laboratory side of the equation, high-tech side of the equation, logistics and operation. And Brad Smith is his day job is director of the Center for Medicare and Medicaid Services, an incredibly important component of our country's CMS system, building the future healthcare system, but has done a really incredible job operationally and logistically in bringing everyone together. We have focused on every piece of the supply chain that relates to testing down to the most minute detail. Trong những tháng qua thì Hoa Kỳ không phải chỉ có là mua thiết bị về để mà lo vấn đề xét nghiệm, mà chúng ta lo vấn đề mà nhu cầu, cung cầu. Nếu mà cung cầu đủ mà chúng ta tự lập được, cho nên thành ra chúng ta phải tập trung vào những cái chi tiết là nếu mà cái nhu cầu nó cao thì mình có cung cấp đầy đủ hay không. Thì những tháng qua là Hoa Kỳ và vai trò của tôi là tập trung vào cái bộ phận này. Marrying, and this has been the beauty, the logistics and supplies to the overall strategy. Two pieces of strategy. Number one, what is the overall testing strategy? And Dr. Birx has had just an elegant strategy in the past, but even more important in the future. Xét nghiệm nó không đơn thuần là xét nghiệm mà nó là một cái chiến lược và phải có một cái kế hoạch, cho nên chúng tôi đã ngồi nói chuyện với bên bác sĩ bà Deborah Birx xem coi cái chiến lược của chúng ta là gì. Chúng ta phải có một cái kế hoạch và chúng tôi làm để mà đáp ứng theo cái nhu cầu của ở bên phía của bà bác sĩ Deborah Birx. So the small machines, the medium machines, and the large machines, and how to contextualize them. And the third thing, before I give it to Brad, which is very important, and it's really critical, epidemiology and the FDA regulatory process. And why is that so important? When we started 5 weeks ago, if we wanted to test this many... Khi mà nói về kế hoạch xét nghiệm thì tất cả những cái máy xét nghiệm nó có khả năng xét nghiệm, chẳng hạn như một ngày nó xét nghiệm 5.000 ca, thì chúng ta phải xem coi cái khả năng của một cái máy nhỏ, máy trung và máy lớn thì nó có kết hợp lại được với nhau không, hoặc là đưa máy nhỏ vào những khu vực nào, máy trung ở khu vực nào. Đó là nó là một cái kế hoạch chứ không phải là như là chúng ta chỉ có nói là đến đó họ xét nghiệm hoặc là đưa ra bộ xét nghiệm là để ai nấy làm, thì nó không có được đảm bảo được cái mức chất lượng và cái mức chính xác xét nghiệm. That he has really shepherded over the past weeks in ways that have truly been amazing and incredibly impressive to me. Xin cảm ơn vị Tổng thống, ngài Tổng thống. Đây là một cái hãnh diện của cuộc đời của tôi để được mời lên đây hôm nay, xuất hiện ở đây. As you all know, there's really 3 parts that you need to make the test work. First, you need the machine, which is Dr. Birx will share more and the President spoke to. We have a very, very large number of those across the United States. It's about making sure that we're taking advantage of them. The second part of the testing is making sure that we have the collection supplies to actually be able to collect the specimen, and I'll talk a little bit more about that.
And then the third part is making sure that you have the materials you need to support the machine to ensure that you can actually process the test once it gets to the lab. I'll let Dr. Burks talk more about the machines here in a second, but as you'll see, ở trong cái nguyên một cái hành trình, một cái cuộc để mà xét nghiệm thì nó có 3 phần. Phần 1 là cái máy thiết bị để xét nghiệm. Thứ nhì là cái collection, có nghĩa là cái phần mà thu góp những cái chẳng hạn như là nước nhờn hoặc là máu để mà xét nghiệm. Và cái thứ ba nữa là những cái thiết bị để cho cái áp dụng và sử dụng những cái máy. Chẳng hạn đó là những cái điều chẳng hạn như bây giờ chúng ta muốn xét nghiệm thì phải có nguyên liệu, phải có thiết bị để xét nghiệm, thì chúng ta phải coi lại là những cái máy này nó cần cái gì. Thì đó là 3 giai đoạn, và chút nữa bác sĩ Dr. Burks sẽ nói chi tiết cho quý vị. 30 million in production that will be ramping up over the next several weeks. One company located in the Northeast, we're going to be using Title III of the DPA to help them build 4 new production lines. They are currently the largest swab producer in the country, and this will help them ramp up their production tremendously to over 20 million additional swabs a month. A second company located in Ohio is currently the largest Q-tip maker in the country. We're helping them convert their line from making Q-tips into making swabs. They are actually ramping up production starting this week of swabs, and will be ramping up to over 10 million per month. So in total, that's over 30 million new swabs that will be coming just over the next handful of weeks. The second piece is on the collection tubes. The collection tubes, we've been partnering with Oak Ridge National Lab, a Department of Energy lab based in Tennessee. They have very unique and sophisticated injection molding manufacturing capability, and they are in the process of ramping that up to create collection tubes, and they will be ramping up to over 40 million collection tubes a month here over the next several weeks. In addition to the swabs, we believe that as testing progresses, there will be other types of testing like serological testing that will occur, and those samples have to be collected in different ways. So many times, some of those tests will require a finger prick. So in addition, we've secured over 17 million lancets, which is what you use for the finger prick, so that we have those available, as well as 17 million alcohol swabs, which is what you Họ đang nói về vấn đề trước đây thì chúng ta cũng thấy là chẳng hạn như chúng ta dùng bông gòn để mà lấy những cái mẫu xét nghiệm ở trong từ mũi hoặc là mồm chúng ta, thì bây giờ những cái xét nghiệm mới này chúng ta sẽ thấy là nó nhanh hơn, nó lẹ hơn. Chẳng hạn như lấy máu từ ngón tay, hoặc là trước đây thì chúng ta thấy là có những cái cục bông gòn, cái cây nó rất là dài và nó rất khó chịu, nó phải đi sâu vào trong mũi của chúng ta. Thì bây giờ những cái công ty mà Mỹ đang làm việc là họ sẽ cho ra những cái mẫu xét nghiệm, những cái mẫu vật nghiên cứu mà nó sẽ nhanh lẹ hơn. Đó là những cái điều mà nó nằm ở trong 3 giai đoạn của cái xét nghiệm, ngoài ra là cái máy nữa. Cho nên thành ra một chút nữa bác sĩ Dr. Burks sẽ nói ở trong một cái hành trình của cái xét nghiệm, đây là một cái điều rất là mới với lại Hoa Kỳ và cả thế giới. Nhiều quốc gia cũng đang xem Hoa Kỳ xét nghiệm như thế nào về cái vấn đề diện rộng những ngày sắp tới khi chúng ta mở cửa trở lại. Cho nên nó là một cuộc hành trình không đơn thuần là chỉ là đem cái máy về xét nghiệm, vì nó không có sẵn cái máy từ xưa tới nay, mà chúng ta phải lập ra cái máy và tất cả một cái quy trình xét nghiệm từ dưới lên tới trên. We see significant ramping up of production there from our manufacturers through our public-private partnerships, and we're seeing both several million more over the next few weeks of both the RNA extraction kit as well as the PCR test kit. So with that, thank you. Mike, please. Thank you, Bill. Thank you, Mr. President, and I share your admiration for this remarkable team, from the Army Corps of Engineers to Brad to Admiral Giroir. They're doing a remarkable job every day. Trong vài tuần tới, công chúng sẽ thấy là chúng tôi sẽ đưa ra mắt những cái bộ xét nghiệm mới này, nó liên quan tới vấn đề mà chúng ta nghe là antibody hoặc là kháng nguyên. Và tất cả mọi thứ đều làm ở Mỹ, chúng ta để đảm bảo cái mức độ chính xác của nó và chất lượng của nó. Chúng ta đang nghe Phó Tổng thống ông Mike Pence trình bày. More than 770,000 Americans have contracted the coronavirus, and our hearts grieve for the more than 41,000 Americans who've lost their life.
Tôi đang muốn thật là rất là buồn để gửi tới cái thông báo là hiện giờ là Hoa Kỳ có tới 770.000 ca nhiễm và hơn 41.000 ca tử vong. Cho nên con tim của chúng tôi chịu nặng để gửi đến những lời chia buồn với tất cả những gia đình của nạn nhân. As the general with the Army Corps of Engineers reflected, the President's direction, we've built a great number of hospitals around the country, but the utilization rate has been fairly low because of the mitigation efforts, the cooperation. Thực tế thì là bệnh viện thì chúng ta xây rất là nhiều, bệnh viện dã chiến luôn cả những hai cái nhà thương mà của Hải quân đến hai bờ cũng chúng ta không có sử dụng, và luôn cả những cái bệnh viện dã chiến thì thật sự nói là chúng ta dự trữ xây trước đó, nhưng mà cái mức độ chúng ta cần tới thì không nhiều. Cho nên đó là những cái điều mà tích cực, những cái điểm son mà chúng ta nên tập trung vào, cho thấy là khi cần tới thì chúng ta đã sẵn sàng, và thực sự là cũng may mắn là chúng ta không cần sử dụng tới. Dũng nghĩ ngày hôm nay là trong phóng viên sẽ đặt nặng với vấn đề những cái nhóm biểu tình nữa. Chúng ta cũng nghe là một trong những cái nhóm biểu tình mà lớn tiếng nhất ngày hôm nay là ở bên Pennsylvania. Pennsylvania hiện giờ là đã qua mặt California, trở thành là ổ dịch lớn thứ tư của Hoa Kỳ với 33.000 ca nhiễm và 1.112 ca tử vong, hơn cả California. California là Dũng hay dùng cái Cali là cái thước đo, tại vì Cali là tiểu bang đông dân nhất, 40 triệu dân, và là cái kinh tế của Cali là có thể là xếp hàng đứng thứ 5 trên thế giới, rất là lớn. Thì chúng ta thấy là hiện giờ New York đứng nhất, thứ nhì là New Jersey, thứ ba là Massachusetts và sau đó là Pennsylvania. Michigan thì mấy ngày hôm nay cũng cái độ ca nhiễm của họ cũng dịu xuống, như họ ngang ngửa với lại California, 31.000 ca nhiễm. Và ca tử vong thì ở Michigan là cao gấp đôi, hơn gấp đôi California. Hiện giờ là ca tử vong ở Michigan là 2.391 người và Cali thì 1.180 người tử vong. Chúng ta thường thấy là thống đốc của các tiểu bang khi họ có những bài tường trình thì họ cũng hay đem Cali ra để làm cái mẫu. Họ nói là so với những gì Cali làm, chúng ta biết tới ngày hôm nay thì Cali hầu như là cái lệnh mà ở nhà không ra đường đã kéo dài tuần thứ 5 qua tuần thứ 6 rồi. Và chúng ta cũng thấy có nhiều cuộc biểu tình ở Cali, tuy là không có lớn, nhưng đã có cái sự bức xúc và cái sức chịu đựng của nhiều người dân, mà phần lớn là người dân Mỹ, người da trắng ở đây. Họ đã không chịu nổi cái sự mà họ là bị bắt buộc ở nhà và không có sinh hoạt bình thường. Không phải là đồng tiền nữa, mà là cái tự do của họ. Họ cảm thấy là cái không khí của họ nó bị ngạn, đã bị hạn chế lại, cho nên chúng ta thấy những người này xuống đường biểu tình. Và ngày hôm nay Dũng nghĩ là phóng viên sẽ đặt cái câu hỏi liên quan tới tiểu bang Pennsylvania với cuộc biểu tình lớn. Tại sao lại đặt những cái phần này với lại tổng thống? Tại vì những người này là những người khi họ đi biểu tình, họ lên tiếng, họ nói là họ là người đã bỏ phiếu cho tổng thống và họ tin tưởng những gì tổng thống nói. Và họ nghĩ rằng không nên đóng cửa hết toàn quốc mà đóng cửa từ khu vực nào nhiễm thì nên khoanh tròn nó lại, phong tỏa nó, nhưng nên mở cửa cho người ta đi làm và sống lại cuộc sống tự do của người Hoa Kỳ, chứ không thể nào là phủ hết. Cho nên thành ra là ở trong cái buổi biểu tình thì họ nói là chúng tôi là tin tưởng tổng thống Trump và chúng tôi ủng hộ cho ông. Và thực sự là những người này là sắp xếp biểu tình là toàn là phần lớn là đa số là đảng Cộng Hòa. Cho nên chúng ta sẽ nghe phóng viên sẽ nhấn mạnh những cái điều này, cộng cùng với lại những cái tin nhắn mà tổng thống gửi hôm bữa thứ Sáu là giải phóng những cái tiểu bang mà ông cảm thấy là những thống đốc đi quá xa để mà hạn chế người dân. Cho nên thành ra hôm nay chắc là phóng viên cũng sẽ hỏi về cái đề tài của Pennsylvania vì nó rất quan trọng. And his appreciation on behalf of all the governors for the list
Kính thưa quý vị, thí dụ quý vị nói tại sao Dũng không thông dịch những gì ông Phó Tổng thống Mike Pence nói, tại vì chúng ta làm cái phần này mỗi ngày, cho nên Dũng lắng nghe, Dũng xem những cái gì mà nó mới so với những ngày trước, thì Dũng hoặc là cái gì nó quan trọng trong ngày mà họ muốn gửi gắm tới một cái thông điệp, thì Dũng sẽ đưa ra, Dũng chuyển dịch lại cho quý vị, còn thôi thì chúng ta sẽ lặp đi lặp lại những cái chuyện mà nó đã xảy ra những ngày trước. Thực sự cũng không trách được, tại vì tường trình hàng ngày, chúng ta đâu thấy một chính phủ nào trong cái đại dịch này mà đứng ra mà kêu là thuyền trưởng và cơ trưởng và cơ phó, mà mỗi ngày đứng ra cập nhật tường trình sự việc với lại dân chúng như thế này. Cho nên thành ra chúng ta cũng phải hiểu cho họ là thông tin nó chỉ có bao nhiêu đó thôi, thì ngày nào họ cũng sẽ có những cái điều họ lặp đi lặp lại. Cho nên Dũng cũng muốn tránh cái điều đó, là mình không muốn lải nhải và lặp đi lặp lại. Cho nên trong cái lúc này thì Dũng tranh thủ, Dũng gửi đến những cái thông tin nó đang diễn biến trong ngày, gửi đến cho quý vị, và những gì mà thông tin nó mới, Dũng lắng nghe một bên, mà nếu mà bên Tòa Bạch Ốc có những gì mới mà họ muốn gửi đến thì Dũng sẽ ngưng cái phần bình luận của Dũng để chuyển dịch lại cho quý vị. We told the governors once again today that by our best estimates, we have enough testing capacity today for every state in America to go to phase 1. Chúng tôi đã chuyển tải cái thông điệp tới với tất cả những điều cho các thống đốc biết là chính phủ liên bang và chúng ta có đầy đủ thiết bị xét nghiệm cho tất cả các tiểu bang nào mở cửa bước vào để sẵn sàng bước vào giai đoạn 1. To go to phase 1, but we assured the governors today that we're going to continue to work around the clock to expand the. Khi mà những tiểu bang nào đáp ứng được yêu cầu là trong 14 ngày mà cái ca nhiễm của họ đã đi xuống, thì có nghĩa họ đã đáp ứng được nhu cầu để mà bước vào mở cửa ở giai đoạn 1. Và khi mà họ mở cửa, họ bước vào giai đoạn 1 thì chính quyền liên bang sẽ có đủ thiết bị xét nghiệm để hỗ trợ cho họ. Quý vị cũng biết là xét nghiệm nó không phải là nhiễm không, mà xét nghiệm xem có ai có kháng thể trong người. Đây là bác sĩ Deborah Burks. A significant number of cases both in the Boston area and across Massachusetts and Chicago, to really that our hearts go out to those cities as they. Bà đang nhắc tới tiểu bang Massachusetts và bà đang nói tới tiểu bang thành phố Boston là hiện giờ là một trong những cái tiểu bang đang bị ảnh hưởng rất là nặng, cho nên muốn chia sẻ với Massachusetts và Boston nói chung, nói riêng. But quick turnaround time to high speed and taking 3 to 4 hours to actually run 100 or more tests. And so the equipment range from all those different, and that's why there's 5,000 of them as noted by the president in this list. We wanted every governor and every state and health laboratory director to have a clear understanding of the full capacity within the state, both for the capacity, but also where technical assistance and additional supplies may be available. And we were proud to put the federal labs on that list because the military and the VA have stepped up every step of the way to provide support both in testing and care. We have many military members. Hiện giờ máy xét nghiệm nhanh, nó gọi là antibody, kháng thể, thì có hai loại. Một loại thì tốc độ chậm nhưng kết quả nhanh, và cái loại thứ hai thì là tốc độ nhanh và kết quả chậm. Tốc độ nhanh có nghĩa là cái số lượng ca nhiễm, còn tốc độ chậm là số lượng ca nhiễm họ xét nghiệm ít. Chẳng hạn như thay vì 100, 200 lần mỗi lần mà họ xét nghiệm thì họ có kết quả rất là nhanh. Còn những cái máy mà họ có cái mức xét nghiệm cao, chẳng hạn như 4-5 ngàn người một lượt, thì họ sẽ lâu hơn để có kết quả. Chúng ta cũng dễ hiểu. This is what Louisiana looks like. Next slide. Maryland with significant capacity. Next slide. Virginia with significant capacity throughout the state. Next slide. Bà đang đưa ra những tiểu bang nào và những tiểu bang nào đang có cái khả năng để mà sử dụng cái máy Airbus này, thì bà đang đi một dọc những cái tiểu bang để cho thấy là những tiểu bang này khi mà cái số lượng ca nhiễm của họ đã đáp ứng được cái nhu cầu để bước vào giai đoạn 1, đó nghĩa là 14 ngày liên tục, là cái số ca nhiễm của họ đã tụt xuống, là thì họ đã sẵn sàng để bước vào mở cửa hoạt động lại giai đoạn 1.
Washington. Next slide. I think that's Wyoming. So we wanted to show both in states that have large populations and in states that have lower populations. You can see that in general, the number of machines match their population. And we're working with the Walter Chúng tôi muốn cho thấy vừa rồi là tiểu bang đông dân và tiểu bang ít dân. Càng đông dân thì nhiều máy, còn càng ít dân thì ít máy. Nhưng ở đâu có nhu cầu là đều có những cái máy xét nghiệm này đặt vào những vị trí đó. government can support them in developing their strategies linked to the overarching federal strategy of testing. Dĩ nhiên là các tiểu bang phải có cái kế hoạch xét nghiệm riêng và nó sẽ đi song hành với lại những cái kế hoạch xét nghiệm của liên bang. Put out a report today that suggests that the penetrance of the virus is as much as almost 40 times what it was believed to be, that as many as 442,000 people in LA County may have been infected, which suggests two things. It suggests that you have a lot more people out there who could be spreading the virus, but it also suggests that the case fatality rate is more in line with the 2017-2018 flu than what we've seen in some other areas of the world. But I'm wondering if you've seen that, what your thoughts are. So we're looking at all those studies very carefully, and I think you will remember over the last 3 weeks I've been talking about the level of asymptomatic. Nói là bên Cali, nói là chỉ có cái quận của County LA, Los Angeles thôi là có gần 422.000 ca nhiễm. Nếu mà thật sự là xét nghiệm diện rộng thì sẽ thấy cái số lượng ca nhiễm như vậy. Bà nghĩ sao? Nếu mà chỉ có một quận ở LA mà nói như vậy thì nếu mà chúng ta xét nghiệm đông thì còn bao nhiêu người nữa bị nhiễm? Took that very seriously. We knew that was unique for respiratory diseases, but it was because we were very concerned about the level of asymptomatic. And if you remember, we talked about younger age groups may have more asymptomatic disease, and your asymptomatic disease may decrease with your older age groups, and that your symptomatic disease might increase with age groups. This is still our working hypothesis. We have no data right now still to support that, but it's these kinds of studies that help that. We know that New York and Detroit and other cities are very interested. Mô hình mà hiện giờ cho thấy những người trẻ ở trong cái nhóm trẻ thì asymptomatic, có nghĩa là bị một trong những cái triệu chứng thôi. Còn hầu như những người lớn tuổi là bị rất nhiều triệu chứng. Hầu như là symptomatic, là nó đi tới cái giai đoạn là khi Covid mà nó đánh vào là ngã bệnh ngay. Cho nên hiện giờ đây là mô hình thôi. Chúng ta chưa thấy, có thể là Cali có nhiều người trẻ và họ bị asymptomatic, có nghĩa là nhiễm nhưng họ có những cái triệu chứng thôi. Và nó đã vượt qua, tại vì trong cái mùa cúm này thì vấn đề là bình thường là chúng ta cũng đã dễ bị lây nhiễm cúm rồi. When you find a positive, 50% of the time it will be a real positive, and 50% of the time it won't be. And that's why we're really asking people to start testing in among the first responders and the healthcare workers that may have. Cho nên thành ra những cái xét nghiệm nhanh của chúng ta sắp tới đó là chúng ta có thể nói là 50-50, có nghĩa là khi chúng ta thấy một người nào có kháng thể thì chúng ta đi điều tra thêm thì có thể là 50% những người họ liên lạc đã bị nhiễm và 50 là không bị nhiễm, chứ không phải là khi thấy một người nào có kháng thể là chúng ta nghĩ là người đó đã bị nhiễm hoặc họ đã lây nhiễm cho những người khác. Whether they have pre-existing conditions or not. And so all of us, as far as protecting others, must continue to do all of the recommendations. Vì cái vấn đề nó là 50-50, cho nên thành ra mỗi người nên làm đúng bổn phận và vai trò của mình là luôn luôn bảo vệ bản thân để bảo vệ những người chung quanh mình. With restrictions, but they just told my colleague Natasha Chen that they have not achieved that criteria in the White House guidelines about the downward trajectory for 14 days. So shouldn't they not be reopening stores today? We have asked every governor to follow the guidelines, just as we've asked every American to follow the guidelines put out by the president. Có những tiểu bang mà nếu mà thật sự bây giờ nếu mà là 14 ngày giảm ca nhiễm mới được mở cửa, nhưng tôi biết có những tiểu bang là họ vẫn lên kế hoạch để mở cửa. Vậy thì bà nghĩ như thế nào? Florida's Department of Health website is extraordinary, and this is what every department. Ngày qua nay thì mọi người cứ hỏi về tiểu bang Florida là tại vì họ thấy Florida đã mở cửa những cái vùng biển trở lại để sinh hoạt trở lại. Thì theo cái mô hình thì Florida trong 14 ngày qua chưa có đủ cái độ ca nhiễm để giảm xuống 14 ngày. Thì bà vẫn một phần nào là nói tốt cho Florida. Bà nói là Bộ Y tế của Florida là một trong những bộ y tế rất là tốt và giỏi.
decisions along with the local government and governors. So I'm not going to say specifically with South Carolina because I don't know their specific website right now. Chẳng hạn như bây giờ lên bên tiểu bang South Carolina, tôi cũng không muốn nhắc tới và tôi cũng không muốn nói là họ nên làm gì, nhưng mà dĩ nhiên là trước khi họ có quyết định thì họ sẽ cần có những cái cung cấp những cái số liệu của tiểu bang của họ cho liên bang, và chúng tôi sẽ làm việc và hỗ trợ cho họ. This is how we have to inform the American public, and this is where the American public will develop confidence in each of their counties and local governments. I was hoping you could comment. The Vice President mentioned that there's enough testing capacity right now to proceed to phase 1. But what about phase 2 or phase 3? Chúng ta có đủ xét nghiệm cho giai đoạn 1, còn giai đoạn 2, giai đoạn 3 thì sao? So you can see the current machine outline, and you can see that both of these gentlemen have prepared to have everything ready for phase 2 and prepared. Những cái máy xét nghiệm mà chúng ta đưa ra đây thì không phải chỉ có giai đoạn 1 mà là đang chuẩn bị cho giai đoạn 2 và giai đoạn 3, là khi là những tiểu bang này 14 ngày liên tục đã có số lượng nhiễm nó giảm xuống thì họ mở cửa, thì chúng ta phải bắt đầu khi mở cửa hoạt động từ khu vực chậm rãi, nhưng mà chúng ta phải có những cái máy xét nghiệm để chuẩn bị cho giai đoạn 2, giai đoạn 3. Tôi đồng ý với lại bác sĩ Deborah Burks. Ramping up all our capabilities across the board, not just to achieve what's necessary for phase 2, but 2x, 3x, 4x, so that we will be. Chúng ta hiện giờ đang chuẩn bị không phải chỉ có cho giai đoạn 2 mà giai đoạn 2 cộng trở lên. Có nghĩa là bước qua giai đoạn 3, cho nên hiện giờ là đang có thời gian để cho chuẩn bị cho những tiểu bang này mở cửa giai đoạn 1, nhưng Bộ Y tế là đang chuẩn bị cho giai đoạn 2 và giai đoạn 3. Mr. President, to return to a topic that you opened the press conference with on oil, U.S. crude futures today went below zero, went into negative territory. Went negative? Yeah. Like interest rates, they go negative. Đang hỏi về vấn đề dầu thô. Saudi Arabia and Russia and OPEC Plus do more to reduce supply. Much of it has to do with short sellers. Much of it has to do. If you look a month into the future, I think it's at $25 or $28 a barrel. So a lot of people got caught. They got caught, and there are a lot of people that are not too happy because they got caught. Đang nói về vấn đề dầu thô thì ngày hôm nay nhu cầu mà trên chứng khoán buôn bán dầu thô cung cấp nhiều hơn nhu cầu mua, thì cho thấy là ông tổng thống nói đây là những cái người mà tham lam, là lúc đầu là nói là giảm cái lượng sản xuất, nhưng mà họ không, thì bây giờ họ đã bị trở thành nạn nhân, có nghĩa là sản xuất dư nhiều hơn là cái nhu cầu họ đang tiêu thụ. Đang hỏi về vấn đề Saudi Ả Rập Xê Út, thì chúng ta cũng biết là thái tử bên đó là ông xé rào và ông tự sản xuất, ông không có đi theo cái quy định của cái tập đoàn OPEC. Và chúng ta cũng biết là dầu thô là một trong những cái tài nguyên chính của Saudi Ả Rập. Nếu mà không sản xuất thì cái nguồn tài chính của họ nó bị hạn hẹp lại. Và dù sao thì Tổng thống Trump cũng có cái nhìn thân thiện với lại Ả Rập Xê Út, tại vì họ về mặt kinh tế thì họ làm việc chặt chẽ với lại Hoa Kỳ. Cho nên thành ra là phóng viên mới đề cập tới vấn đề này, là người vị thái tử của Ả Rập Xê Út. That was between Russia and Saudi Arabia, but this had to do with the squeeze, and it was a very tough squeeze. A lot of people got more right now. Well, they're going to do more by the market, to be honest. Nói là hôm nay là vấn đề trước đây thì tôi nghĩ là có cái sự đồng ý giữa Ả Rập Xê Út và Nga, nhưng mà tôi nghĩ cái vấn đề này là tại vì họ cần phải giảm lại thêm cái mức độ sản xuất. From a fella in the Northwest who owns a supply business, and he has a felony on his record, non-violent felony, in the past 5 years, which under SBA guidelines makes him ineligible for one of these PPP loans. So he has now had to let go 50 employees, many of whom are criminals trying to get back into society. I don't believe there's anything in the CARES Act that would restrict. If you give me the name of the company and his name, I'll have that checked out, John. I'll do that. Đó là có một trong những người doanh nghiệp ở Mỹ mà đã có cái án đại hình, mà bây giờ đã đứng ra xin mượn vay nợ của chính quyền để trả lương cho 50 nhân viên. Đúng ra theo cái cái luật của cái gói tài trợ thì những người nào mà có án đại hình không có được
mượn vay mượn nợ. Ông Tổng thống nói nếu mà cho tôi biết thông tin thêm tôi sẽ cho người điều tra. Đây là một trong những cô phóng viên mà chúng ta cũng biết là ăn miếng trả miếng với Tổng thống Donald Trump. I'll get you. Well, that's what I'm saying. I'll get you a legal opinion on it. You guys haven't discussed that yet? Nobody's discussed it, no, but we will now. Have any business executives have voiced concern to you about being liable Not one. potentially? Not one. They didn't say Not that at on the this call point. last week? But we're going to look because they have talked about general liability. So I'll get you a specific answer from the lawyers. Okay? Go ahead, please. Những gì cô đòi hỏi tôi sẽ cho nội các của tôi cung cấp cho cô. Chưa ai đề cập với ông mà chưa ai đề cập. Hôm nay là chúng ta lần đầu tiên nói. Tôi hứa tôi sẽ cho nội các của tôi để gửi thông tin đến cho cô. I do. Do you know the price of oil? I actually do. It's negative $37. Of course, nobody's ever heard of negative oil before, but it's for a short term. Hiện giờ giá dầu thô nó đã âm, có nghĩa là từ xưa đến giờ chưa bao giờ mà nó trong cái lĩnh vực này cả. Thì ông nói là dĩ nhiên từ xưa tới bây giờ chưa ai nghe tới, giống như là tiền lãi bây giờ cũng âm luôn. Chúng ta đã đi vào một cái giai đoạn, một cái thời buổi mà chưa bao giờ có. Có nghĩa là tiền mà sản xuất một cái thùng dầu bây giờ là nó nhiều hơn là cái giá mà bán ra, cho nên họ bị âm. Chẳng hạn như nếu mà chúng ta tốn 20 đồng để mà sản xuất một cái thùng dầu, mà bây giờ chúng ta phải chi phí 27 đồng để mà sản xuất cái thùng dầu đó, mà cái giá trị của thùng dầu bán ra ngoài chỉ có 20 thôi, thì coi như chúng ta bị lỗ 7 đồng mỗi thùng dầu. It's not a question of requirement. If we could buy it for nothing, we're going to take everything we can get. Họ mới nói là negative 7 là âm 7 đô là như thế. Nếu mà một thùng dầu mà chúng ta tốn tiền sản xuất là 27 đô mà hiện giờ giá dầu chỉ có 20 thôi thì coi như chúng ta đã lỗ 7 đô rồi. Ông nói là nếu mà đây là lúc tốt nhất để mua dầu thô. Mỗi ngày Hoa Kỳ, cái mức khả năng Hoa Kỳ có thể sản xuất là mỗi ngày là 75 triệu thùng dầu thô. Tôi nghĩ là đây là lúc Hoa Kỳ không nên sản xuất mà nên đi mua, tại vì dầu quá rẻ và những cái gì mà tài nguyên của chúng ta hãy dành lại đó. Đi mua nó sẽ rẻ và tốt hơn, hoặc là đi mua mà chúng ta có thể là dự trữ nữa, vì giá dầu thô như vậy là chưa bao giờ trong lịch sử nó có cả. Đó là cái suy nghĩ mà cho thấy là ông Tổng thống của chúng ta là một trong những người kinh doanh. Ông nhìn thấy cơ hội lúc nào chỗ nào mà làm ra tiền là ông nắm bắt ngay. Well, we really don't need it. We use it, we go up, and I've used it a lot. But we use it, and then sometimes all they have to do is see it coming. Do you want to talk about that, Admiral? I think this is, I don't think any of us knew very much about the DPA, but there's sort of a force side of the DPA where you force a company to do something, but there's a second side of it which is really a hand up. The company we're talking about has done everything to support this effort and have ramped up production. I'm on the phone with them multiple times a day. This is the hand up. This is the government coming in and saying, how can we help you expand your lines? There's no asynchrony here at all. So this is the hand up side of the DPA, which is exactly what these small American heroic companies need. They don't need to be forced. They're all in. Their employees are all in. And we don't want to embarrass people either. Please, Brett. So today we were on site, or there were folks on site with that company finishing out what their capital projections will be in order to be able to ramp up these additional 4 lines that I spoke about. The company will then turn in a white paper to the DoD that will then help move the process forward, but it's actively in process. DPA là cái viết ngắn cho Department Defense Production Act Program. Là chúng ta chỉ nghe cái này tới là đó là một trong những cái dự luật mà chương trình mà chính phủ có thể sử dụng để mà bắt những công ty kinh doanh tư nhân sản xuất những cái đồ thiết bị y tế. Thì phóng viên đang đặt hỏi ra là tại sao chúng ta không dùng để mà gây áp lực để cho họ sản xuất thêm. I was getting my information, it was correct information about the actual tests that are in the marketplace. So
If you want to use those metrics, there's been over 40 million, quote, in the marketplace. But we have an end-to-end issue that we needed to deal with, and that's what we've been dealing with. The swabs, the transport media. Khi nói về số lượng thì chúng ta không thể tập trung vào một cái nguyên liệu, mà chúng ta phải nói từ đầu này tới đầu kia, là từ lúc sản xuất một mặt này và cho tới lúc có kết quả thì tổng cộng lại là họ có sản xuất đủ hay không. Nếu mà giờ sản xuất nhiều máy nhưng mà lại thiết bị để sử dụng lại không có, vậy thì mấy cái máy nó nằm đó nó đắp chăn không thì cũng không tốt. Cho nên phải coi là những cái mặt nào nó liên quan tới một cái quy trình thì chúng ta mới biết là chỗ nào thiếu, thì chúng ta mới có thể gây áp lực thêm với những công ty nào sản xuất mà đang thiếu thì họ mới đẩy mạnh vào phần đó. That there will be enough tests in place for phase one. There are. The question is, what's the standard of testing that you now have the capability for? Is it test people who are only very ill? Is it test people who have the sniffles? Is it test people who come in? Tiêu chuẩn mà khi mà chúng ta mở cửa thì sẽ xét nghiệm những người nào nặng cỡ nào mới được xét nghiệm. This on Friday, and we all tried to. Number one is you need to test everyone who's symptomatic, right? And you need to. Thứ nhất là những người nào mà bị có triệu chứng thì chúng ta phải xét nghiệm trước. So, and there's a wide range of symptoms. You want to test them, and you want to over-test. And we talked about the approximate metric with. Xét nhiều hơn là bỏ sót. Cứ là những người này mà chúng ta nên xét nghiệm, họ càng nhiều càng tốt, và chúng ta nên điều tra ra những người nào mà họ đã tiếp xúc. This is a really important part of the strategy, is because so many people are asymptomatic. There's no way that you can test enough people to pull one asymptomatic out of 300 people in the population. Chúng ta không thể nào mà xét nghiệm tất cả công chúng, tại vì có những người nó gọi là asymptomatic, là bị, thí dụ mà Covid có 8 triệu chứng, họ chỉ có 1 triệu chứng thôi, thì chúng ta không thể nào mà xét nghiệm hết rồi lôi một người đó ra. Trong 300 người chúng ta nói có một người có 1 triệu chứng của 8 triệu chứng thì cái đó là không thể nào. Normal times, focusing on the underserved populations, particularly in inner cities and urban areas. Chúng ta dĩ nhiên là sẽ tập trung nhân sự và nhân lực của chúng ta vào trong những cái thành phố lớn đông dân, những cái nơi mà chẳng hạn như viện dưỡng lão, những cái nơi mà chúng ta biết là nó có thể trở thành ổ dịch bất cứ lúc nào. Hiện giờ mô hình cho chúng ta thấy tại Mỹ và tại thế giới, đây là những cái chỗ mà nguy hiểm, là những cái thành phố đông người, đông dân và những cái trại viện dưỡng lão, những cái nơi tập trung đông người. Thì dĩ nhiên là chúng ta đưa vào thiết bị của chúng ta tập trung và để xét nghiệm những cái khu này nhiều hơn. Là không phải là chúng ta xét nghiệm toàn hết 400 triệu, 300 mấy 400 triệu người Mỹ. Tôi không biết là thống đốc của tiểu bang Maryland đang làm gì, có hợp đồng gì với lại Hàn Quốc. That could be done tomorrow. That they needed to start to up their testing capacity and make it adequate. So I think we're seeing all across the country that in the states that have been hardest hit, their capacity, not only their capacity, their testing far exceeds South Korea. And they've been able to do that. Không phải là họ thiếu, nhưng mà hiện giờ nếu mà theo ca xét nghiệm của Maryland, họ xét nghiệm còn hơn cả South Korea, nhưng họ muốn có sẵn và họ có thể liên lạc, họ mua những cái thiết bị mà hiện giờ Hoa Kỳ chưa có cung cấp từ Nam Hàn. Tôi sẽ nói chuyện với lại thống đốc của bên Maryland. Hôm nay tôi có nghe một lời tuyên bố mà tôi về chi tiết, thì tôi sẽ hỏi coi cái giao dịch đó là gì. Tôi không biết là ông đặt mua hàng ở bên ông thống đốc của Maryland đã đặt mua hàng của Hàn Quốc ở lúc nào, trước khi chúng Mỹ tuyên bố hay là sau này. Đây là bản đồ của tiểu bang Maryland. Kính thưa quý vị, nếu mà quý vị không nắm bắt cái hình địa lý thì Washington DC là nằm giữa Maryland và Virginia.
Cho nên Washington DC là District of Columbia, là thủ phủ của Hoa Thịnh Đốn. Nhưng mà người đi làm việc, người ở thì hầu như là họ ở Maryland và họ ở Virginia. And if they deploy resources to vulnerable populations, nursing homes and other designated vulnerable populations where we believe the threat of serious outcomes from the coronavirus is real, then we also today inform the governors that we will be deploying CDC teams to every state and every territory in the country to assist them in contact tracing. Governor Jared Polis raised a very good point about the legislation the president is currently negotiating on Capitol Hill. He recommended that we make sure that the new bill that has some $25 billion in testing resources also cover contact tracing expenses by states. We assured him our administration strongly supports that. We communicated that to the Secretary of the Treasury and the rest of our negotiation team, and we'll be pursuing that. But we were able to tell every one of the governors that we will be deploying teams, we think of 10 or 12 for a start from CDC. Chúng tôi đã lên kế hoạch và đã nói chuyện với tất cả các thống đốc. Chúng tôi chẳng những đưa thiết bị mà chúng tôi đưa nhân sự tới và mỗi đội tới hỗ trợ cho mỗi tiểu bang là từ 10 cho tới 12 người trong mỗi đội. Cho nên thành ra là có nhiều thống đốc thì họ chưa nắm bắt hết tình hình, và cho nên cái vấn đề mà thống đốc của Maryland này mua đồ của Nam Hàn thì tôi chưa biết là mua trước hay là sau này. And that's how we restrain and contain the spread of the coronavirus during phase 1, and frankly it's the beginning of the structure for how we contain. Ở trong giai đoạn 1 nó rất quan trọng là để thống đốc của những tiểu bang làm việc trực tiếp với lại nhân sự và cái thiết bị, và luôn cả cái tiêu chí của Hoa Kỳ nó sẽ hay hơn là mỗi thống đốc làm việc riêng cái cách của họ. Ông thống đốc đó hỏi ông tổng thống nói là tôi không nghĩ là ông cần, thống đốc đó không cần phải đi tới Nam Hàn để mua đồ, ông cần thêm kiến thức. Kiến thức của ông hơi thấp quá. Người thiếu hiểu biết sẽ làm những việc theo lời của tổng thống nói gì. Ông thống đốc của bang Maryland thiếu hiểu biết, cho nên thành ra mua đồ của Maryland chứ thật sự không cần thiết. Mua đồ của của Hàn Quốc chứ thật sự không cần thiết. According to not only criteria, but according to what we think is right. But if somebody got something that we think is inappropriate, we'll get it back. Okay? Good point. Please go ahead. Yes, a different question about South Korea. There are reports. Tôi cũng có hỏi về Hàn Quốc. President Moon in terms of reduction of U.S. forces on the Korean Peninsula, and that there are 4 scenarios involved. Can you confirm that? And if so, what is your desired outcome? Well, I think that South Korea had a great talk with President Moon. He's a friend of mine. I congratulate him. A wonderful election victory. Vấn đề mà nói chuyện với lại ở bên Nam Hàn về vấn đề cắt giảm quân sự của Hoa Kỳ. Có cái vấn đề này ông có thể nói chuyện thêm, trả lời cho mọi người biết, nó ngoài lề một chút. Hiện giờ là có 28.000 binh sĩ của Hoa Kỳ ở bên Nam Hàn. Trước khi tôi tôi thắng cử thì Nam Hàn trả tiền rất là ít cho cái sự xuất hiện được bảo kê bảo an của Hoa Kỳ ở bên đó, nhưng mà bây giờ thì họ đã trả tiền đúng theo cái mức mà thật sự họ cần phải trả. Chúng ta đã thực sự là bảo vệ cho họ nhiều năm lắm. Bây giờ là mỗi năm họ trả 1 tỷ để mà chúng ta để chúng ta bảo vệ cho họ. Tốt, quan hệ tốt, nhưng mà tôi cho rằng là quan hệ từ xưa giờ là không có công bằng. Lúc nào họ cũng tìm cách để mà cho đàn anh Mỹ để mà bao họ hết.
And they're not the only one I'm talking to, by the way, as you know. I won't go into names, but I've done this. Nobody talks about it, but I think it's appropriate. I think the taxpayer of our country, taxpayers want to hear these things. And so now they've offered us a certain amount of money, and I've rejected it. I just said, it's just, look, we're doing a tremendous service. We have a wonderful feeling and a wonderful relationship with each other, but we have to be treated. Thật sự là Nam Hàn ra giá, trả giá thì tôi không đồng ý. Mối quan hệ của mình thì tốt, có tốt thật, nhưng mà tiền mặt ái tình thì phải rõ ràng, tiền bạc là phải sòng phẳng. Cho nên thành ra là tôi không đồng ý và tôi từ chối họ, và có thể vì thế là họ mới nói về vấn đề mà cắt giảm binh lính, họ chịu không nổi. Đôi khi là cái số lượng, nếu mà đòi hỏi binh lính ở đó thì phải trả tiền bảo vệ. Association in the past have called for aid to be unrestricted as a lot of state and local governments see their revenues drop. Are you open to the idea of unrestricted aid, or do you want it to be pandemic specific? Well, we're going to be talking about that in phase 4, as you know, which will start very shortly. That has to do with tiền mà viện trợ tất cả các tiểu bang, bây giờ liên bang xuống tiểu bang, thì là hiện giờ là ông muốn hạn chế là cái số tiền đó dựa theo cái sự hợp tác của những thống đốc với lại chính phủ liên bang, hay là ông muốn để cái vấn đề này nó chỉ tập trung vô trong đại dịch, tiền tài trợ là đưa xuống bao nhiêu thì nó liên quan tới đại dịch, thì ông nói là trong giai đoạn 4 thì bắt đầu sẽ nói tới vấn đề đó chi tiết. Reimburse us for the cost. I mean, why should we be defending nations for free? Bạn là một chuyện, nhưng mà nó phải rõ ràng và hẳn hoi. Giúp bạn là một chuyện, còn nếu mà bây giờ giúp bạn mà bạn cứ lợi dụng tôi, cái lòng tốt của tôi hoài thì không được. We have to be smart in this country. We've been taken to the cleaner by every, and I mean with allies, not just with the enemies, with allies. Mình đang nói đây là đồng minh đó nha, chứ không phải là nói là với là những đối phương của mình nha. Đồng minh của mình mà nó lợi dụng mình như vậy bao nhiêu năm nay rồi. Những người mà thật sự ngồi xuống là thỏa thuận những cái hợp đồng này, thật sự là tôi không nghĩ là đầu óc của họ có vấn đề hay sao mà họ ký những cái hợp đồng mà nhìn vào với lại đồng minh không chấp nhận được. Như trong Trung Quốc bao nhiêu năm nay cứ là cái vấn đề mà hợp đồng mà kinh tế với họ nó có cái sự mà khập khiễng cả tỷ hàng năm. Như tôi nói rồi là vấn đề khi tôi vào là không có cái vấn đề đó, là phải mua bán là phải hẳn hoi là đầy đủ, công bằng. Bây giờ Trung Quốc là phải mua từ 40 cho tới 50 tỷ nông sản thôi. Còn tôi muốn đặt câu hỏi cho bà bác sĩ Deborah Birx. Tôi muốn hỏi bà về cái virus này. And mutates. Over time, have you picked up any indication that it has become less virulent? Have you picked up any indication it has become more virulent? That is an excellent question because we. Câu hỏi này hay. Tôi muốn biết là con Covid này nó biến dạng, bây giờ nó biến dạng là nó nguy hiểm hơn hay nó nhẹ hơn? Is this virus become more adapted to humans and more able to spread, or is it becoming less adapted to humans? Nó biến dạng là nó làm quen với môi trường cơ thể của con người để mà nó dễ lây hơn, hay là nó khó lây lan hơn? Obviously, the Roosevelt had its incident with a virus outside of the United States, and we'll be able to look at those parameters. And the DoD and the military have done a great job in really ensuring the health of the sailors, but also ensuring that these questions can really be asked and answered. We have extraordinary evolutionary molecular biologists in this country, all around the United States, and they're looking at this very question. And a lot of the work that we've been doing, and you'll see a lot of work happening with testing in New Mexico and testing in other states. They have extraordinary molecular biologists that are evolutionary biologists, and they'll be able to look at that both in
both in New Mexico that may have lower transmission rates and compare that to New York that has maybe. Chúng ta có những nhà khoa học chuyên môn nghiên cứu về phân tử, cho nên họ sẽ đi họ xem coi cái sự biến dạng của nó là hiện giờ nó thích nghi với cơ thể của con người để mà nó dễ lây lan hơn, hay là nó ở trong cái giai đoạn mà chúng ta dễ nhận dạng ra nó. Khi nó thích nghi với lại cơ thể thì coi như là nó sẽ ăn vào trong cái cơ thể mình và nó sẽ ủ bệnh lâu và chúng ta không nhận dạng ra nó cho tới lúc nó bùng phá. Ý của câu hỏi là vậy, là nó lúc này là chúng ta dễ nhận dạng nó hơn, hay là thực sự là nó nằm ủ trong cơ thể chúng ta, nó trà trộn vô trong cái đề kháng của chúng ta. Thì bà trả lời rằng hiện giờ các khoa học về bên phân tử họ có thể phân tách ra từ phần cái dù cho nó biến dạng, nhưng mà mình cũng sẽ biết là khi mình nhìn vào mình có nhận dạng nó kịp thời hay không, hay là chúng ta phải mất nhiều thời gian để nhận dạng ra nó. But he wanted to help the country. He wanted to come into the country, and we appreciate it very much. It was a big success, big success. Let's do here and there next, okay? We're all set. Nói cho bên này và bên kia lần nữa nha. Những người nào mà ông cảm thấy là chưa có đặt câu hỏi. I don't know. He wanted to, and we believe it or not, we get along. Okay, he was very generous yesterday in particular. Said we did a quote phenomenal deal. I don't know if anybody. Tôi với lại ông thống đốc của New York, ông Cuomo, mối quan hệ bình thường. Ngày hôm qua đó ông khen chính phủ liên bang, ông nói là làm tốt. The admiral and all of the other people that are working with us. I mean, and you see, look, I don't understand when I see polling and approval ratings for the job. I mean, this group should get a 95. It really should. Tôi thật sự nếu mà chấm điểm cho nội các và tất cả những người nhân viên của tôi cho 95 điểm. 95 trong 100 nha quý vị nhé. Mỹ thường họ chấm điểm là như thế. And you sit here, and I'm watching from the corner, and I'm just saying, boy, it's incredible stuff. When you watch the general get up, general seminar. Như vừa rồi thấy không, vị tướng của chúng ta nói chuyện trình bày thấy khủng khiếp chưa? Đâu ra đó, bum ngăn nắp rõ ràng. But remember, it was all about ventilators a month ago. Ventilators. Không ai muốn ghi nhận đó. Một tháng trước thì cứ làm máy hô hấp. What's going on? What about ventilators? We're helping other countries now. Bây giờ mà máy hô hấp dư tới nỗi giúp cho những quốc gia khác luôn, không thấy ai nói gì tới nữa hết. It's incredible the job they've done. Khủng khiếp những chuyện họ đã làm, khủng khiếp. Luôn cả những công ty tư nhân luôn, họ khi mà được chính phủ yêu cầu họ cũng đã đáp lời sông núi, họ làm tuyệt vời. Companies, but we have used it on a number of occasions, and it worked, but it works just as well before you have to use it, because they don't want to be embarrassed, and I don't want to embarrass them because they've done a great job. Please go ahead. Thêm một người nữa. I think right behind you, I promise, I can't. Sau lưng cô đó, tôi hứa người đó tôi giữ. We'll get you next, okay? We'll get you next. No, you. Me, okay. Well, thank you so much, Mr. President. My question, I have two questions. The first one is on testing. You talked about the idea that first it was ventilators, now it's testing. You seem to maybe possibly be implying that talking about testing is a personal attack on you. Can you explain why you think talking about testing is a... Ông cứ nói là lúc trước nói máy hô hấp, bây giờ nói vấn đề xét nghiệm, mà ông cứ nói vậy giống như là cảm giác như là họ đang tấn công cá nhân ông. Ông nghĩ tại sao lại những cái này là ông cứ cho là tấn công cá nhân ông? It's incorrect. You have the experts. Look at these maps. I mean, you have the maps with so many different locations. In the case of, as an example, Governor Hogan, he didn't really know. It was very obvious to any of those listening on the call today, even though you weren't supposed to be on it. I'm sure that some of you were, or representatives were. He really didn't know about the federal laboratories. Would you say that's correct, Mike? He didn't know. He didn't know. And Mike doesn't like to get into this stuff. He's less controversial than I am. But he didn't know about it. And if he did know about it, he would have been happy. No, we've done a really good job in testing. Now, with that being said, we have tests coming out perhaps over the next 2 weeks that will blow the whole industry away. Now, a lot of people love the Abbott test. So do I. You know, the Abbott test is great because it's boom, they touch, they put it in 5 minutes you have. The problem is that doesn't do massive numbers like the big machine. But the big machine takes a day,
Vấn đề tôi chỉ đưa ra tôi nói là những cái vấn đề mà khi nào mà được giải quyết rồi không thấy nói tới, mà toàn là nói tới vấn đề mà trước mắt hiện giờ là xét nghiệm. Và chẳng hạn như ngày hôm nay chúng tôi đã trình bày cho quý vị thấy là những khả năng gì chúng ta sẽ làm tới, thay vì quý vị đi vào xem coi cái khả năng đó có ai làm được chưa, thì cứ là soi vào nói là chưa đủ, chưa này, cứ là chẳng hạn như ông thống đốc của Maryland, ông Hogan, ông đi ra ngoài, ông đi mua những cái đồ của Nam Hàn, đi thiếu hiểu biết. If I came up with a tablet, you take it and this plague is gone. Tôi làm cái gì cũng không được hết, tôi làm cái gì cũng không vừa ý, miễn tôi làm là điều. Bây giờ tôi có đưa ra một cái mẫu hàng nào hoặc một cái gì mà cái xét nghiệm nào tuyệt vời cũng sẽ không nói là Trump làm. Not everybody believes we should do so much testing. You don't need so much. We're talking about maximum. The reason that the Democrats and some others, maybe because they don't know, they want maximum because they want to be able to criticize. Because it's almost impossible to get to the maximum number, and yet we've been able to do. Và họ luôn luôn là muốn cái số tuyệt đối, là phải tuyệt đối. Tôi nói hiện giờ là khó cái đi tới con số tuyệt đối. Tất cả những gì chúng ta làm nó phải tương đối, vì chúng ta đang đương đầu với quá nhiều thứ, từ xưa tới giờ chúng ta chưa đương đầu. Và vì không được cái số tuyệt đối, chẳng hạn như xét nghiệm tuyệt đối nó phải lên 50 triệu, mà hiện giờ có 30 triệu thì họ không nói là 30 triệu, họ nói là wow, đúng, chúng ta là phải cần 50 triệu. Đây là những phóng viên của một trong những tờ báo mà ông biết là đối lập với ông. If he was saying we should stay home, then I would have stayed home. Instead, I have family members. He said his family members were sick, and because they were listening to you. Do you feel like, or are you concerned that downplaying the virus maybe got some people sick? Ông là lãnh đạo và có nhiều người tôi nói chuyện, họ nói là những ngày đầu họ không đeo khẩu trang vì chính ông là một trong những người ảnh hưởng họ, mà ông không, nếu ông đứng ra ông nói là nên đeo khẩu trang nên này kia thì ông nghĩ là cái vấn đề mà ông xoa dịu cái virus này từ lũi đầu có thể là cái lý do mà nhiều người Mỹ đã chủ quan hay không. Ông xin lỗi, hỏi thì để tôi nói xin lỗi. We put on a ban of China where China can't come in. And before March, we put on a ban on Europe where Europe can't come in. So how could you say I wasn't Tháng 1, đóng cửa biên giới, Trung Quốc không được vào. Tháng 3, đóng cửa với Âu Châu không được vào. Như vậy mà còn nói là tôi chưa có quan trọng, chưa cái là xem nặng cái con Covid này à. Còn nếu mà không xem nặng, coi cái chủ tịch Hạ viện đi xuống phố tàu của San Francisco vào tháng 2 để đi ăn tiệc. Thật sự cô là người làm việc chuyên nghiệp, cô là giỏi, nhưng mà cái giỏi của cô không áp dụng đúng nơi. Cô phải viết đúng cái việc. We put on a ban because I was reading bad things about China. World Health Organization should have told us. WHO thật sự là những cái đúng ra là vai trò của họ phải đưa ra những cái điều này cho Hoa Kỳ và cho cả thế giới. Nhưng mà tôi đọc những cái thông tin cho nên tôi tự đưa ra những cái vấn đề quyết định. Tôi biết là họ bưng bít cho Trung Quốc. In other words, I stopped China from coming to the United States. I stopped Europe from coming into the United States long before the March date that you're talking about. So people should say I acted very early. That was a very hard thing to do. Cái đó là cái điều khó làm lắm. Tháng 1 đóng cửa với Trung Quốc, tháng 3 đóng cửa với Âu Châu. Cái điều đó là điều khó làm. Tôi đâu có muốn làm, nhưng tôi đã làm. Ông bác sĩ Fauci cũng nói là hai cái hành động đó là đã cứu được bao nhiêu người, mạng sống của người Mỹ. I really don't know about rallies. I know one thing. I haven't left the White House in months, except for a brief moment to give a wonderful ship the comfort. You held a rally in March. I don't know. Did I hold a rally? I'm sorry, I hold a rally. Did I hold a rally? Let me tell you, in January, ông đã xuất hiện ở trong tháng 3 đến một trong những cái buổi mà hô hào để mà ủng hộ cho ông. Tôi đâu có biết là tôi có đi không? Hôm tháng 3 tôi có đi, tôi không nhớ à. Xong cô phóng viên nói là có, ở trong một cái buổi mà hô hào ở trong những cái gọi là campaign chiến dịch để đi hô hào để ủng trợ cho tổng thống thì ông đã đến một cái rally.
Many other politicians did the same thing and wanted to prove. While I was, no, of course not. No. I've been. People are amazed at how early I acted, and I did act early. With that being said, it's very hard to say let's close down the greatest economy in the history of the world. I had to close. Đóng cửa một cái kinh tế lớn nhất thế giới không phải là một cái chuyện dễ mà tôi đã làm. Đóng cửa với Trung Quốc và đóng cửa với Âu Châu và làm sớm hơn người nào hết. Ông nói là trong cái lúc mà tôi đóng cửa Hoa Kỳ là Hoa Kỳ cứ là kỷ lục trong thế giới, chưa bao giờ có mà ở một cái điểm cao như vậy mà tôi đã đứng ra tôi phải làm cái điều mà rất là khó tôi đã làm. You're going to have to close down the economy. You're going to have to close the country. But you know what I say to you? We're going to rebuild it. And we're going to rebuild it better, and it's going to go faster than people think. I built it once, I'll build it a second time. Please. Tôi đã xây dựng Hoa Kỳ, một cái nền kinh tế đi lên ở mức đó tôi đã xây dựng được như vậy thì tôi sẽ xây dựng nó trở lại. Americans, with the exception of Pelosi, Schumer, and even Romney, Americans have seen an unprecedented chapter of bipartisanship and cooperation on the political landscape. On a personal note, what has been the most significant signal that your relationship with Democrats below the leadership level have changed for the good of America? I think it's a great question because there is bipartisanship. Look, we're getting the paycheck plan. Ở về cái mặt mà nói là trung lập thì đã thấy là hai bên ngồi xuống đã làm việc cho người Mỹ, bên họ Đảng Cộng Hòa và Đảng Dân Chủ. Còn về bên cái mối quan hệ mà cá nhân thì ông đã làm được điều gì để mà tạo được một cái mối quan hệ tốt với ở bên Đảng Dân Chủ để mà tốt cho người Hoa Kỳ. Tôi nghĩ là câu hỏi của cô là hay, tốt. So you can't say that's bipartisan. But this whole thing, getting our country back and... Dĩ nhiên là những cái kế hoạch mà nói về liên quan đến vấn đề tài trợ là có cái phần đóng góp về bên của Đảng Dân Chủ, nhưng mà còn cái vấn đề mà cái dự luật mà cắt giảm thuế là không có liên quan gì tới Đảng Dân Chủ. And Schumer, I guess it's the same thing, but he sort of accepted it. He just did what he was supposed to do, and he didn't do very well with it. But, you know, that was not appropriate. That was a bad thing for our country. But it was fine. I mean, I understand the game. They have a little bit of a majority, so they say, let's do something and let's try and stir it up. But they wasted a year. They wasted tremendous. We could have been doing things that would have been great for... Ông đang nói về cái vấn đề mà giai đoạn mà điều tra để chức thuế. Đúng ra là bên Đảng Dân Chủ họ đã mất quá nhiều thời gian. Họ mất cả năm, nhưng mà tôi biết cái đó là trò chơi của họ. Họ cần phải làm, nhưng mà thực sự trong cái đó là chúng ta mất quá nhiều thời gian. But I think we've had a great spirit of bipartisanship in a certain way. It's not, I wouldn't say we're going to set records throughout the world. Dĩ nhiên là mối quan hệ mà nói là giữa hai bên mà nói là thực sự trung lập thì nó không ở cái mức mà tôi phải nói là hài lòng, nhưng thực sự ra là đã hai bên cũng đã có một cái mối quan hệ nói là trung lập để mà giúp cho Hoa Kỳ để là tốt cho đất nước. I really believe it foments tremendous anger. For instance, I'll be asked a tremendously hostile question from somebody, and then I'll answer it in a hostile way, which is appropriate. Otherwise, you look foolish. Otherwise, it looks like just... Còn vấn đề nếu mà nói về cá nhân thì dĩ nhiên tôi cũng có những người mà đặt những câu hỏi hóc búa thì tôi cũng trả lời hóc búa. Còn không thôi, thật sự tôi có cái quan điểm là nói những điều chuyện với tôi như thế nào thì tôi sẽ nhận được cái câu trả lời như thế. Tôi không muốn là xem tôi là một người cái là như một thằng hề. Một 1918 là kết thúc, hầu như là kết thúc chiến đệ nhất thế giới chiến, là cũng vì đại dịch. Gần 100 triệu người chết, đúng không? Còn bây giờ cái đại dịch này nó tới mà nó ảnh hưởng tới kinh tế thế giới, nhất là kinh tế Hoa Kỳ. Tôi là một trong những người mà nói về kinh tế không bao giờ muốn chuyện đó xảy ra, đóng cửa Hoa Kỳ, nhưng mà tôi phải làm. Mà tôi làm những điều gì đúng. Nếu làm không đúng là 1 triệu, 1,5 triệu, 2 triệu người Mỹ đã chết.
Bây giờ thì là 50 hoặc 60, 50 tới 60 thôi là con số hiện giờ là đang cho tôi thấy. That's at the lower, as you know, the low number was supposed to be 100,000 people. We could end up at 50 to 60. Okay, it's horrible. Lúc đầu mô hình mà bác sĩ Fauci đưa ra nói là từ 100 cho tới 200 ngàn. Mà bây giờ nếu mà chúng ta tới 100 ngàn là phần dưới của dự đoán của mô hình. Mà bây giờ hiện giờ con số cho thấy là khoảng chừng 50 cho tới 60. Có nhiều quốc gia thì họ nói là đi tới đâu tính đó, để mai tính, mưa tới đâu mát mặt tới đó. Và bây giờ là họ trả giá nặng nề. Bodies laying in hallways, being brought into refrigerated trucks, these massive trucks, bodies going in. Multiply that times 10. It's not sustainable. And many of the people that have this theory, let's, maybe we could have just gone right through it. I was somebody that would have loved to have done that, but it wouldn't have been sustainable. You can't lose 1 million people. That's Tôi khi mà tôi đến một cái hiện trường mà tôi thấy xác người nằm ở ngoài hành lang, xác người mà chuẩn bị đưa vô xe đông lạnh, thì tôi nói là cái này mà nếu mà chúng ta không có biện pháp gì thì nó có thể nhân 10 lên. Nếu mà đi tới đâu để tính tới đó thì nó có thể nhân 10 lên rất dễ dàng. Tôi nói không, dĩ nhiên đã không bao giờ để chuyện đó nó xảy ra. 500,000 people is not acceptable. Is that a correct sort of an analogy? So, I mean, I see it all the time by friends of mine, by people that I have great respect for. Well, we could have done this, we could have done. And remember this, when we say 50 and they compare 50 to the 35 of the flu, because it averaged 36,000 over a 10-year period, it's a lot. Who would think that? But we're not talking about, with the flu, it just goes. We're not locking ourselves in our units, we're not locking ourselves in our apartments and not moving and not touching anybody and just saying, the world. In this case, we are. And we're still going to lose between 50 and 60. Họ cứ nói là đưa ra cái con số mà để so sánh, họ nói là dịch cúm hàng năm là 35.000 người. Bây giờ chúng ta nói 50-60 ngàn người Mỹ sẽ chết. Nếu mà nói là so sánh như vậy bình thường, tôi nói là những người đó so sánh vậy tôi cũng không đồng ý. Tại vì cái giờ chúng ta không phải chỉ có vấn đề thiệt hại về sinh mạng không, mà chúng ta còn nói về vấn đề kinh tế và cái tự do của chúng ta. Chúng ta đóng cửa lại, chúng ta không di động, chúng ta không làm gì hết. It would have been a number in like that because and it's so important because I see so much. You can't compare it because I'll tell you what, the people of this country, what they've done, they've gone out of the way they've lived. It's not great. It's terrible. Maybe the first 3 days, and then all of a sudden, you see what's going on. They want to get going, and I get that fully. But I just say this. If we would have done that, we would have lost anywhere from 1 million to more than 2 million people. Thực sự nếu mà chúng ta quyết định theo những quốc gia khác tới đâu hay tới đó và cứ giải quyết từ vấn đề thôi, và chúng ta không đi trước một bước và làm những chuyện mà chính phủ liên bang đã làm thì chúng ta có thể bây giờ chết cả 1 triệu người. If we took our guard down and just said, okay, we're just going to keep this open, we would have lost millions of people. Đấy, nếu mà cứ nói là bây giờ đưa ra những cái truyền thông đứng ra cứ nói là cái này nguy hiểm lắm, cái kia nguy hiểm lắm nên cẩn thận, mà không có những cái biện pháp thiết thực như là đóng cửa biên giới, thì bây giờ chúng ta ngồi đây chúng ta vẫn đã có cả 1 triệu người chết. Cái đó là cái cách không phải giải quyết, là để đưa ra để nói là nên làm cái này, nên làm cái kia nhá, nên đeo khẩu trang, nên này nên nọ, nhưng không có những cái biện pháp thiết thực như tôi đã làm là đóng cửa. Kia là một nền kinh tế lớn nhất thế giới mà mạnh nhất trong lịch sử từ xưa tới nay, thì ngày hôm nay chúng ta đang ngồi nói chuyện là chúng ta nói là cả 1 triệu người Mỹ đã chết. But they're running in with open everything and they're pushing. I mean, the job, they're like warriors, the job they're doing. But if we didn't do the moves that we made, you would have had 1 million, 1.5 million, 2 million people dead. So multiply that times 50. You're talking about you would have had 10 to 20 to 25 times more people dead than all of the people that we've been watching. That's not acceptable.
The 50,000 is not acceptable. It's so horrible. 50.000 là đã không chấp nhận rồi, mà nếu mà không có được những cái biện pháp mà mình đã làm thiết thực như vậy thì nó nhân 20-30 lần rồi, cái con số đó. Xin hẹn lại quý vị ngày mai, tất cả mọi người vào ngày mai, buổi tường trình ngày mai nhé. Xin chào mọi người.